Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh hấp nè, mềm xốp thơm ngon kết hợp với dừa nạo. Bánh nó có cái hương lá dứa, bên trong thì xốp mềm. Mình làm rất là đơn giản, chỉ cần trộn bột thôi, không có cần cầu kỳ gì hết mà các bạn đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 160g bột mì số 8 ha, là mình lường một chén vung lên vậy nè. Bên đây là mình có 2 cái trứng gà lớn, thì 2 cái này tính luôn phần vỏ là 110g, 1 muỗng cà phê dung bột nở baking powder, chút xíu muối, vani, còn này là nửa chén dừa rám nạo, 150ml nước cốt dừa, còn không thích béo thì các bạn dùng sữa tươi không đường, và 120g đường cát nha. Đây mình dùng cái loại bột cho cái bánh bông lan này nè, bột càng thấp protein thì nó sẽ xốp. Đầu tiên thì các bạn dùng những cái khuôn nhỏ nhỏ, mình sẽ cho ở bên dưới một lớp dừa nạo. Khuôn thì có khuôn nào mình dùng khuôn đó ha. Khuôn này thì mình sẽ để đường link ở phần mô tả, mình có kênh top để bán sản phẩm các bạn có thể vào giỏ hàng xem và mua ủng hộ mình ha. Đè cho nó nén xuống để chút nữa mình gót bột vô nó không có bị hòa cái phần dừa vào trong bột. Đè xuống vậy nè. Trong dừa này thì nó có nước nó sẽ có cái độ ẩm. Mình làm hết những cái khuôn này rồi cái chất vô trong cái nồi đi hấp ha, để yên bên để chút mình dùng tiếp. Đập 2 cái trứng gà. Trứng này nếu mà các bạn dùng cái loại nhỏ thì mình dùng 3 cái ha, còn ở đây mình dùng cái loại lớn nên mình dùng 2 cái thôi. Đập hết vô, sau đó thì mình lấy muối mình cho vô, thêm chút muối, dắt thêm vài giọt chanh cho nó khử cái mùi trứng. Mình sẽ đánh nhẹ lên để cho cái phần trứng của mình nó nổi bong bóng, nó tan ra. Đánh chút xíu là được rồi. Sau khi mà thấy trứng nó nổi bong bóng lên thì mình sẽ lấy cái phần đường cho vô nha. Cho vô từ từ vậy nè. Làm cái kiểu giống như mình làm bánh bông lan, nhưng mà cái phần này không có cần phải đánh cho trứng nó bong đâu. Các bạn chỉ cần trộn cho nó đều để giảm cái độ tanh của trứng là được rồi. Khi mà mình thấy nó nhạt lại vậy nè, mình sẽ cho vào đây vài giọt màu lá dứa. Rồi cái thêm nước cốt dừa vô luôn nha. Mình sẽ đánh đều lên cái nữa để cho cái phần nước cốt dừa và trứng nó hòa quyện với nhau. Nếu mà các bạn thích cái nước lá dứa mà mình xay ra thì mình giảm cái lượng nước cốt dừa lại ha, miễn sao 150 là được. Tiếp theo bây giờ mình sẽ trộn cái phần bột nở vào trong cái bột mì. Bánh của mình có bột nở cho nên không có cần phải đánh trứng bông. Rồi cho vani vào cho nó thơm nè. Rồi bây giờ mình sẽ đánh nhẹ số 1 thôi. Sau đó thì cho bột vô từ từ ha, để thôi nó văng ra tùm lum Nếu mà các bạn trộn kỹ hơn thì mình dùng cái phới tay trộn bột cũng được nữa. Làm vậy thì nó nhanh nè. Không có máy thì cũng làm được luôn. Mình dùng cái phới lồng tay. Hoặc là không có cái phới lồng thì các bạn dùng 4-5 chiếc đũa mình gom nó lại cái mình đánh lên cũng được nha. Cho bột vô cho nó hết luôn. Phần bột này kết hợp với nước vậy là cái độ lỏng nó vừa, nó không có quá đặc. Mà nếu mà lỏng quá thì bánh không nở. Cứ cho vô từ từ cho nó hết vậy nè, để chút nữa mình kiểm tra xem coi cái độ lỏng của bột nó vừa chưa, thì mình sẽ cho các bạn thấy để cho nó chuẩn ha. Đây mình thấy nó sẽ sệt vậy nè. Đánh cho nó đều lên thì những cái bong bóng nhỏ nhỏ trong bột nó nổi lên Vậy thì bột của mình nó sẽ được một phần rồi đó. Mình sẽ quét xung quanh nữa để cho cái phần đường và bột nó có đọng ở xung quanh cái thau thì các bạn quét xuống cho nó đều hết. Rồi mình đánh sơ trở lại một cái nữa nha. Lúc này các bạn sẽ chuyển thành cái tốc độ cao nhất để mình đánh cho phần bột của mình nó nổi nhiều cái bong bóng, tạo cái độ xốp Đánh khoảng chừng 1 cho đến 2 phút nữa là được rồi. Đây, bắt đầu nó đặc hơn nhiều rồi ha. Mình cho vào đây muỗng canh dầu ăn cho cái bánh nó bóng mướt hơn. Trộn đều cho cái phần dầu nó hòa quyện vào trong bột một cái nữa là được rồi nha. Các bạn thấy cũng không có khó ha.
dùng tay á, thì nó hơi mỏi tay một chút. Nếu không có máy á, thì các bạn cứ đánh bằng tay, không có cần phải cho nó bông đâu, nên mình thấy đơn giản hơn. Các bạn xem kênh nếu như thích video của mình á, thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Mình có mở thêm một kênh Alo Trà Vinh 2, các bạn cũng đăng ký ủng hộ mình với nha. Sau khi mà bột nó đạt rồi á, thì mình sẽ gót vào trong cái khuôn có dừa hồi nãy nè. Bột nó sẽ có cái dòng chảy hơi lõn lõn sệt sệt, chứ nó không có quá đặc quá mà nó cũng không lỏng quá ha. Nếu mà lỡ có lỏng quá á, thì các bạn phải thêm chút xíu bột mì khô nữa để mình trộn đều. Tại vì á, cái bánh xốp á, chủ yếu là phải có cái độ sệt, lỏng quá là bánh nó sẽ không có nở đều á. Bây giờ sẽ bắt lên trên bếp hấp. Các bạn bắt sẵn nồi nước sôi nha, để mình hấp cho bánh nó nở đều, và hấp lửa cao trong vòng 10 phút. Lửa cao thì bánh nó mới nở đều được. Bây giờ thì mình tắt bếp luôn ha, đủ thời gian tắt bếp, sau đó thì mở nắp nhẹ ra. Bánh nở vuông cao nè, nhìn rất là hấp dẫn ha. Còn nếu mà các bạn thích có cái nở nó bung cánh thì mình nhớ gạch chanh ở trên mặt. Khuôn silicon thì mình dễ lấy hơn, nóng hay là nguội gì các bạn lấy ra cũng được. Đây, nó chốc lóc nó không có bị dính khuôn á. Làm kiểu này thì nó nhanh hơn. Còn nếu mà làm khuôn nhôm hoặc là mình đổ những cái chén nhỏ nhỏ thì các bạn nhớ quét dầu, rồi cái mình hấp sơn cái cho nó nóng khuôn ha. Sau đó hãy cho bột vô thì bánh của mình nó cũng không có bị dính đâu. Mình đã hoàn thành xong cái món bánh hấp vừa ngon vừa đơn giản mà lạ miệng nữa. Bên trong thì có thêm nước cốt dừa. Mình làm thêm cái phần cái khuôn hoa văn nè, hồi nãy còn dư bột á. Nếu mà các bạn không có khuôn này thì làm khuôn nào cũng được hết trơn á. Bánh vẫn xốp vẫn ngon. Ở bên ngoài được bao phủ một cái lớp dừa nạo nữa, nên nhìn cái bánh nó cũng hấp dẫn ha. Làm đơn giản hơn bánh bông lan, mà có trứng, nó sẽ béo và thơm hơn so với bánh bò. Đó, bên trong xốp mềm nè, bánh không có bị chai, rất là ngon luôn. Mềm xốp thì cái bánh của mình nó mới ngon. Còn các bạn làm mà nó bị chai là nó sẽ bị tanh trứng. Có một chút bột nở thì bánh sẽ không có chai. Mà các bạn khuấy đều cho nó lên bong bóng bọt thì bột của mình nó sẽ không có bị tanh trứng. Cái bánh này nó không có dừa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.